Chào mừng các bạn đã quay trở lại trên kênh của Phương Lê nhé. Trong video hôm nay, Phương vào bếp và sẽ chia sẻ đến các bạn cách nấu món canh thịt bò thôn hành răm. Đây là một món ăn ngon cũng như rất bổ dưỡng cho sức khỏe. Cách làm và cách nấu như thế nào thì xin mời các bạn cùng vào bếp với Phương ngay bây giờ nhé. Nguyên liệu mà các bạn chuẩn bị để nấu món thịt bò thôn hành răm thì ở đây Phương đã chuẩn bị sẵn khoảng 300g thịt bò tươi, một chút rau răm, hành lá. Gia vị chua thì Phương chuẩn bị 3 quả cà chua, 2 quả thanh trà. Nếu như các bạn không có quả thanh trà thì các bạn có thể thay thanh trà bằng sấu hoặc là khế chua hay giấm cũng được nha các bạn. Và ở đây thì mình chuẩn bị thêm 2 quả ớt tươi, một củ hành khô và khoảng mấy tép tỏi nhé các bạn nha. Bây giờ là công đoạn thái thịt bò này. Các bạn nhớ thái thịt bò chúng ta thái thớ ngang nha, không thái theo thớ dọc, và các bạn thái thật mỏng ra. Với thịt bò để nấu canh thôn hành răm thì các bạn nên mua thịt bắp hoặc là chúng ta mua phần thịt thăn nhưng nó sẽ có lẫn một chút mỡ. Như vậy thì khi mà chúng ta nấu canh, bò ăn sẽ mềm và có thêm độ béo ngậy nữa đấy các bạn. Thái thịt bò xong ấy thì tới công đoạn ướp thịt trước nha. Ở đây thì Phương sử dụng là khoảng 300g thịt bò tươi. Chính vì vậy thì Phương sẽ cho khoảng 1 thìa cà phê hạt lem nha các bạn. Tiếp theo các bạn ướp cho Phương khoảng 1/2 thìa cà phê bột ngọt. Vì đây là thịt bò để các bạn nấu canh nên các bạn cho Phương thêm một chút muối nha. Ở đây thì Phương sẽ sử dụng khoảng 1/4 thìa cà phê muối bột canh này. Rồi bây giờ thì Phương sẽ trộn hết phần gia vị cho vào thịt bò, chúng ta trộn đều lên để cho thấm nha. Rồi bây giờ các bạn để thịt bò sang một bên và chúng ta ướp trong khoảng 15 phút. Rồi bây giờ thì Phương sẽ lấy phần tỏi ra và đập dập này. Các bạn đập dập tỏi rồi sau đó thì băm nhuyễn nhé. Chúng ta dùng số tỏi này để phi thơm. Phần hành khô thì các bạn cũng làm như vậy, các bạn thái và băm thật nhỏ. Tiếp theo là phần cà chua thì các bạn cũng thái ra thành những múi cau cho Phương nhé. Phần ớt tươi cũng vậy nha các bạn. Tùy vào khẩu vị gia đình thì các bạn có thể cho nhiều hay ít ớt tươi. Ở đây thì Phương sẽ tách quả ớt tươi ra và bỏ hết cái phần hạt bên trong để cho bớt cay và hăng nha các bạn nha. Thì các bạn cũng có thể để nếu như các bạn thích ăn cay nhiều. Còn với gia đình Phương thì Phương sẽ lọc bỏ hết hạt ớt ra và chỉ sử dụng ở bên ngoài quả ớt thôi, tạo một chút vị cay cho món canh thêm hấp dẫn. Các bạn cứ phải cho một chút ớt hoặc là có thể sử dụng hạt tiêu thay thế cũng được. Canh thịt bò nấu thì phải có một chút vị hơi cay cay nhé các bạn nhé, thì ăn canh mới thơm. Đó, Phương cũng thái ớt ra thật nhỏ trước như này này. Rồi sau đó thì bỏ qua một bên, cho chung vào bát hành và tỏi luôn nha. Phần hành tươi này thì Phương sẽ xắt phần củ hành ra và cái phần này Phương sẽ để lại để sử dụng trang trí cho tô canh nha. Còn phần lá hành thì các bạn cứ thái ra thật nhỏ cho Phương. Các bạn thái khoảng 1 phân nha. Lá hành thì chúng ta dùng làm gia vị để tạo mùi thơm cho bát canh. Rau răm thì chính là gia vị chính cho món thịt bò thôn hành răm đấy các bạn. Đã gọi là món canh thịt bò thôn hành răm thì nhất định phải có rau răm đúng không các bạn? Chính vì vậy thì rau răm chính là gia vị chính cho món canh thịt bò thôn hành răm. Phần rau răm thì các bạn cũng thái cho Phương giống như hành lá nha. Các bạn thái ra nhỏ khoảng 1 phân. Phần củ hành thì các bạn tước ra thật nhỏ cho Phương như thế này này. Đó.
Như vậy là những nguyên liệu gia vị tạo mùi thơm cho món canh thịt bò Phương đã thái sẵn và chuẩn bị xong hết rồi nha. Bây giờ thì Phương sẽ bắc một cái nồi nhỏ lên bếp này. Và Phương sẽ bật bếp rồi sau đó cho một chút dầu ăn vào nhé các bạn. Tiếp theo thì các bạn cho hết phần tỏi nha. Các bạn chỉ cho phần tỏi thôi. Đã băm nhuyễn trước đó vào chảo rồi phi thơm lên nha các bạn nhé. Khi mà tỏi đã thơm và ngả màu vàng thì lúc này các bạn cho hết phần thịt bò đã ướp vào để xào. Phương lưu ý một chút xíu với các bạn nha. Phần xào thịt bò này rất là quan trọng này các bạn. Các bạn cần bật lửa thật to và các bạn đảo xào thịt bò trên lửa to thật là nhanh nhé các bạn nha. Chúng ta chỉ xào cho thịt bò tái thôi, không được xào chín quá để tránh tình trạng mà khi mà chúng ta nấu canh ấy thì thịt bò sẽ bị dai nha các bạn nha. Sau khi xào xong thịt bò trên chảo rồi ấy, thì các bạn cần bắc cho Phương một cái nồi nha. Và các bạn cũng cho một chút dầu ăn vào này. Rồi sau đó thì các bạn phi phần hành khô thơm lên. Hành khô đã bắt đầu vàng và thơm lên rồi thì lúc này các bạn cho hết phần cà chua vào để chúng ta xào lên nha. Khi mà các bạn xào cà chua ấy, thì các bạn xào cho cà chua thật mềm ra nha. Cà mà xanh ấy thì các bạn có thể cho thêm một chút nước để cà nhanh mềm. Rồi lúc này các bạn cho luôn thanh trà vào này. Và các bạn cho luôn phần nước canh mà các bạn muốn sử dụng nha. Các bạn cho luôn vào đây cho Phương này. Đó, khi mà nấu canh ấy thì các bạn xào cà chua lên, màu canh nhìn cũng sẽ đẹp hơn này. Và điều quan trọng là khi mà ăn canh ấy thì các bạn sẽ thấy được cái vị canh nó đậm đà hơn rất là nhiều. Lúc này thì Phương cũng sẽ nêm gia vị cho nồi canh luôn này. Ở đây thì Phương sẽ sử dụng là khoảng 1/2 thìa canh hạt nêm nha các bạn nhé. Tiếp theo thì ở đây Phương nêm thêm một thìa canh nhỏ nước mắm nha các bạn. Các bạn tùy vào lượng nước canh sử dụng của gia đình mà các bạn nêm thêm gia vị làm sao để cho vừa miệng nha. Rồi bây giờ Phương sẽ đậy nắp vung và chờ cho canh sôi này các bạn. Nồi nước canh đã sôi lên rồi này. Các bạn có thể lấy thìa và hớt bọt ra này. Chúng ta hớt bớt bọt đi để cho nước canh được trong nha các bạn. Đun trên bếp cho canh sôi khoảng 3 đến 5 phút thì lúc này các bạn có thể vớt quả thanh trà ra hoặc là sấu ra để chúng ta dầm nhuyễn lấy nước cốt chua nha các bạn. Dầm xong thì mình sẽ đổ lại thanh trà vào trong nồi này. Rồi lúc này thì các bạn cho hết phần thịt bò vào trong nồi canh nha các bạn nha. Và các bạn đun đến khi nước canh sôi bùng trở lại. Rồi lúc đó thì chúng ta có thể tắt bếp và cho gia vị rau răm và hành vào. Đó, khi mà nồi nước canh đã sôi bùng trở lại thì ở đây thì Phương có bớt lại vài nát cà chua này để chúng ta cho vào sau cho bát canh thêm đẹp ấy các bạn. Rồi lúc này thì các bạn cũng có thể hớt bớt bọt ra nha. Các bạn nên nhớ rằng khi mà chúng ta cho thịt bò vào lại trong nồi rồi ấy thì các bạn chỉ đun nước lên. Khi mà nó đã sôi bùng lên thì lúc này các bạn cho luôn cho mình hành và dăm vào nha. Và lúc này các bạn hoàn toàn có thể tắt bếp. Chúng ta không được đun thịt bò quá lâu ở trên nước canh ấy, nước sôi, nước nóng thì khi mà chúng ta đun lâu quá thì thịt bò sẽ bị dai nhé các bạn nhé. Đó, thì ở đây Phương đã tắt bếp này và Phương đã cho hết phần rau răm và hành lá vào rồi đấy các bạn.
tới phần này thì các bạn chỉ cần bỏ ra tô và sau đó thì chúng ta có thể thưởng thức với cơm nóng, hoặc các bạn có thể mua bún về và cả nhà sử dụng ăn với cả bún cũng rất là ngon nha các bạn nha. Ở đây thì Phương sẽ sử dụng nốt phần củ hành để trang trí ở bên trên bát canh này, và Phương sẽ cho một chút ớt tươi ở trên mặt nữa để cho bát canh thêm đẹp mắt và sinh động hơn. Như vậy là Phương đã vừa chia sẻ xong các bạn cách nấu món thịt bò thun với hành răm rồi đấy các bạn. Nếu bạn nào đã nghe qua món ăn này nhưng chưa từng làm thì hãy thử bắt tay vào làm ngay nhé. Đảm bảo các bạn sẽ rất thích món canh này đấy. Và bây giờ Phương sẽ kết thúc video tại đây. Nếu như các bạn thấy video của Phương hữu ích thì đừng quên cho Phương một like, cũng như bấm vào phần đăng ký để nhận được thông báo khi Phương đăng tải và chia sẻ những video mới trên kênh nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.